Con gấu. Đây quay đây. Đây đội nhà đây. Sao? Đúng rồi. Cái này đó. Tại vì hết nó phải rơi trong một lúc rất là rồi. Đây đi. Vĩ đại. Ôi xạo. Cái đĩa vào rơi Trung Quốc à? Sao quỷ đẹp quá. Trứng ốp để trứng ốp là vừa chín tới nè. Bánh đào nè. Lòng xanh này. Lòng xanh là trứng Trung Quốc. Trung Quốc. Lòng xanh trứng Trung Quốc. Lần đầu tiên được đem ra.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ